Bà mẹ chồng đúng là rất độc ác. Khi đối phó với Soja, bà ta đúng là có nhiều mánh khóe, cách gì cũng nghĩ ra được, rồi trút hết lên người Soja. Soja bị hành hạ đến thảm hại, nhưng Soja vẫn chưa chịu khuất phục. Cô luôn chờ cơ hội để phản kháng. Bà mẹ chồng thì xấu xa từ trong xương, còn Soja cũng chẳng phải người tốt. Hai người này gây chuyện thì cũng không có gì lạ, dù sao cả hai đều không hiền lành, cứ để họ giày vò nhau vậy đi. Người xem đứng nhìn cũng hả dạ, chỉ tiếc là vợ cả không có mặt. Nếu vợ cả ở đây, không biết nhìn cảnh này có bật cười hay không. Bà mẹ chồng lại nghĩ ra trò mới. Bà ốp cái bát vỡ lên đầu Soja, rồi dùng gậy gõ vào. Nhìn vừa ác vừa buồn cười. Bà còn ném cả bình nước vào Soja. Chỉ cần là đồ dùng trước mắt, bà đều lấy ra để hành hạ Soja. Kể cả ống nước dưới đất cũng bị bà cầm lên vung loạn. Soja như con cừu bị trói, chỉ biết chịu trận, không phản kháng. Soja đúng là khổ thật. Bà mẹ chồng đánh cô không nghỉ, còn chẳng cho nghỉ tay. Lúc thì dùng ống nước, lúc lại dùng chổi. Sức bà ta đúng là quá dồi dào. Soja thì không phải sắt thép. Cô bắt đầu cầu xin, mong bà ta tha cho mình. Bà mẹ chồng vẫn nói một câu, tha thì được, nhưng phải nói trước mặt nhiếp ảnh gia. Cách Soja đã bỏ thuốc bà ta, nói xong mới chịu thả. Soja không ngu, cô không dám nói. Nếu nói ra thì không chỉ bị trói thế này, mà còn vào tù ngồi máy may. Đối mặt Soja cứng miệng, bà mẹ chồng có vô số cách tra tấn. Bà mở vòi nước cho Soja tắm mát. Lần này Soja thật sự khốn khổ. Cô bị trói chặt, lại bị bôi đầy cho bếp lên người. Bà còn cầm ống nước vùng trước mặt. Làm xong những việc đó, bà ta vẫn không chịu dừng, lại mở vòi nước dội thẳng vào người Soja. Lý do bà ta làm vậy là vì trước đó Soja đã bỏ thuốc bà muốn có bằng chứng để tống Soja vào tù, nên mới nghĩ ra cách này, bắt Soja nói trước mặt nhiếp ảnh gia chi tiết việc bỏ thuốc như thế nào, rồi mới chịu thả. Soja không phải kẻ ngốc, chuyện bỏ thuốc tuyệt đối không thể nói. Nếu nói ra, hình phạt còn nặng hơn thế này. Vì vậy hai người cứ giằng co mãi. Soja chịu không nổi nữa. Cô xin bà ta tha mạng, hứa sau này nghe lời, không dám chống đối nữa. Bà mẹ chồng nói, phải khai rõ cách bỏ thuốc, nếu không, bà tuyệt đối không buông tha. Soja vẫn cứng miệng, không chịu thừa nhận. Bà mẹ chồng nói, không nói thì cứ ở đó chịu trận. Bà ta không vội, xem ai chịu khổ hơn. Bà mẹ chồng đúng là cao tay, đúng kiểu phù thủy gia độc ác. Soja ướt sũng toàn thân, thấy nhiếp ảnh gia đi tới, cô bật khóc nức nở. Soja cầu xin nhiếp ảnh gia cởi trói. Nhiếp ảnh gia vội vàng tránh xa, anh ta không muốn bị cuốn vào chuyện này. Bà mẹ chồng nghe Soja cầu cứu, liền nói, chưa có sự đồng ý của bà thì không ai được cởi trói cho Soja. Bà mệt thì ngồi xuống nghỉ một lúc, rồi nói với Soja, bà cho cô thời gian suy nghĩ cho thật kỹ, đợi bà nghỉ xong sẽ quay lại hỏi. Nếu Soja vẫn không chịu khai chuyện bỏ thuốc, bà sẽ tiếp tục hành hạ cho tới khi cô chịu nói ra. Soja khóc lóc nói, bây giờ cô không thể thừa nhận, nhưng cô có thể cam đoan sau này sẽ không bao giờ bỏ thuốc nữa, cầu xin bà tha cho. Bà mẹ chồng nói không được, bắt buộc Soja phải thừa nhận. Bà cần bằng chứng, không phải để tống cô vào tù, mà để uy hiếp cô cả đời, bắt cô mãi nghe lời bà. Soja nghe vậy càng không dám nhận, nỗi sợ càng lớn hơn. Bà mẹ chồng mất hết kiên nhẫn, lại mở vòi nước dội thẳng vào Soja. Bà thì hả giận, còn Soja thì chịu khổ. Trời nóng, nước lạnh khiến cô run rẩy. Bà cầm ống nước không buông, cứ liên tục xối lên người Soja. Ai nhìn cũng thấy, gương mặt bà vô cùng hung dữ. Trong lúc đánh mắng, bà còn không ngừng chửi rủa. Soja van xin tha mạng, bà lại xối nước thẳng vào mặt cô. Soja thật sự chịu không nổi. Bà mẹ chồng đúng là ác độc, chỉ có bà mới nghĩ ra kiểu tra tấn này. Người xem nhìn mà cũng hả giận. Nếu vợ cả biết chuyện, chắc cũng thấy nhẹ lòng. Bà mẹ chồng coi như trả thù thay. Nhân lúc bà đi chỗ khác, Soja cầu xin nhiếp ảnh gia, hoặc vào gọi ông bố chồng, nhờ ông tới cởi trói. Bà mẹ chồng dặn nhiếp ảnh gia không được để ý tới Soja. Nhiếp ảnh gia lập tức nghe theo. Bên ngoài ồn ào như vậy, ông bố chồng vẫn không xuất hiện. Nhiếp ảnh gia vào xem thử, thấy ông đã ngủ say, thảo nào không ra ngăn cản. Anh ta cũng không dám đánh thức, lại ra ngoài đứng xem. Bà mẹ chồng lo dây trói chưa chặt, liền quay lại siết chặt thêm. Bà nói với Soja, hôm nay không ai cứu được cô đâu, muốn đỡ khổ thì mau khai ra, kẻo tự chuốc đau đớn.
Soja vẫn không nói, lại đặt hy vọng vào Nhiếp Ảnh Gia. Cầu anh đi gọi ông bố chồng. Cô nói mình chịu hết nổi rồi, sợ bà mẹ chồng đã phát điên, nếu tiếp tục sẽ còn tàn nhẫn hơn nữa. Soja thật sự hoảng sợ. Lời cô vừa nói bị bà mẹ chồng nghe thấy, bà lập tức quay lại đánh tiếp. Bà bảo Soja đừng mơ được cứu, tội ác cô gây ra quá nhiều, không ai muốn giúp. Soja bị hành hạ quá mức, cô bắt đầu gào khóc, tiếng khóc đánh thức ông bố chồng. Ông chống gậy bước ra. Bà mẹ chồng tiếp tục hành hạ Soja. Đúng lúc này, hy vọng của Soja xuất hiện. Ông bố chồng bị tiếng ồn làm tỉnh giấc. Ông bước ra khỏi nhà, xem chuyện gì xảy ra. Ông bố chồng đã tới, nhưng bà mẹ chồng vẫn chưa định dừng tay. Ông đành phải can ngăn, kéo bà ra, rồi chống gậy hỏi, bà đã xảy ra chuyện gì? Tại sao lại đối xử với Soja như vậy? Bà mẹ chồng nói, lúc mọi người không có ở sân, Soja định mang đồ trong sân đi đổi tiền, và bà đã tận mắt nhìn thấy. Ông bố chồng hỏi Soja có đúng không? Soja nói bà mẹ chồng vu khống mình. Cô chỉ làm theo yêu cầu dọn dẹp sân của ông. Chẳng lẽ ông quên rồi sao? Bà mẹ chồng nói mình tận mắt thấy rõ. Soja đã mang đồ ra bên ngoài. Soja nói chắc bà nhìn nhầm rồi. Ông bố chồng chọn tin Soja. Ông bắt đầu cởi dây trói cho cô. Bà mẹ chồng lại xông tới ngăn cản. Bà nói lần trước Soja đã bỏ thuốc bà, bây giờ lại không chịu thừa nhận, chỉ cần Soja nhận tội. Lúc đó cởi trói cũng chưa muộn. Ông bố chồng đẩy bà ra, bảo cứ cởi trói trước rồi tính sau. Soja bị thương rồi, ông bắt đầu thấy xót xa cho Soja. Ông quay sang trách mắng bà mẹ chồng. Bà bị dạy dỗ một trận, trong lòng rất khó chịu, lại quay sang gây sự với Soja. Soja khóc lóc trước mặt ông. Cô nói mình ở nhà, làm lụng không ngơi tay, phục vụ cả ông lẫn bà mẹ chồng. Không ngờ lại bị đối xử như vậy. Những lời đó làm ông bố chồng mềm lòng. Ông đứng về phía Soja, bắt đầu trách mắng bà mẹ chồng, nói bà ra tay quá nặng, không nên đối xử với Soja như vậy. Nếu làm cô bị thương, thì sau này ai lo việc nhà và chăm sóc cho họ nữa. Soja lại tiếp tục than khổ. Cô nói mình không làm việc được nữa, tay cô đã sưng hết rồi. Ông bố chồng bảo cô vào phòng nghỉ ngơi, nhưng Soja lại quay sang tính sổ với bà. Hai người lại giằng co, ông bố chồng phải tới tách họ ra. Soja vẫn không cam tâm. Cô nói mình bị hành hạ thê thảm và sẽ không bỏ qua cho bà. Có cơ hội là cô sẽ tính sổ. Bà mẹ chồng nghe vậy liền nổi giận, lại định lao tới. Ông bố chồng giao cho Soja nhiệm vụ mới, bảo cô cầm máy hút bụi, dọn sạch toàn bộ phòng khách. Ông còn dặn thêm, nắp máy hút bụi dễ bị lỏng, khi dùng phải chú ý. Sắp xếp xong xuôi, ông bảo cô vào phòng lấy ống, bắt đầu làm việc. Bà mẹ chồng lại kiếm chuyện, bà vẫn không phục chuyện hôm qua. Bà chặn Soja lại, không cho dọn phòng khách, bắt cô đi nấu cơm trước. Soja nghe tới nấu ăn là nổi nóng. Cô ném đồ trong tay bà xuống, nói bà có tay có chân, tự đi nấu đi. Ông bố chồng bảo bà đừng gây rối nữa, dọn xong phòng khách rồi hãy nấu. Bà mẹ chồng không chịu, bắt ông nhặt khăn trùm đầu dưới đất, rồi theo Soja vào trong nhà. Soja cầm ống từ trong phòng bước ra, quay tay khóa cửa lại. Cô không muốn bà ra ngoài nữa. Ông bố chồng thấy vậy, liền bảo cô mở ra. Bà mẹ chồng lúc này mới ra được. Bà vừa ra ngoài, vừa gọi Soja không cho đi, rồi lại tiếp tục giằng co. Có ông bố chồng đứng bên cạnh giám sát, Soja cũng không dám quá đáng với bà mẹ chồng. Dù sao họ cũng là vợ chồng, nếu ra tay quá nặng thì ông bố chồng sẽ xử lý ngay. Thật ra, ông bố chồng không phải không trị Soja, mà là hiện tại ông còn cần Soja. Ông còn trông cậy Soja lo việc nhà, nên bây giờ chưa thể trở mặt. Đợi khi Soja dọn dẹp xong nhà cửa, ông bố chồng sẽ tính sổ sau. Lúc đó, mọi người sẽ thấy ngay, ông bố chồng mới là người tính toán giỏi nhất nhà. Bà mẹ chồng không nhìn ra ý đồ của ông, nên vẫn tiếp tục gây sự với Soja. Bà bảo mình dọn nhà, bắt Soja đi nấu ăn. Soja không đồng ý, bà mẹ chồng lại bắt đầu quấy rối, ép Soja phải đi nấu cơm. Ông bố chồng đi tới ngăn cản bà, ông giật lấy dụng cụ trong tay bà vẫn tiếp tục bám theo Soja gây chuyện. Ông bố chồng đuổi bà đi, nhắc lại là đã nói rất rõ rồi, đợi Soja dọn xong phòng khách rồi mới nấu cơm. Bà nghe không hiểu sao, bà mẹ chồng nói, mình hiểu rồi, tức là bà chẳng cần làm gì, chỉ việc chờ ăn. Soja nói, hôm nay chỉ dọn nhà, không nấu cơm. Hai người lại tiếp tục cãi nhau. Soja lại sắp bị hành hạ. Trong lúc cô đang dọn dẹp, ông bố chồng đi tới tắt máy hút bụi. Ông nói tiếng máy quá ồn, làm đánh thức cặp song sinh. Ông và bà mẹ chồng lại định ra tay. Soja lùi về phía sau.
Cô nói đã ổn thì khỏi làm. Cô không làm nữa. Ông bố chồng nói, không làm sao được, bắt buộc phải làm. Soja nói, không cho dùng máy thì làm sao làm. Ông nói, không dùng máy thì dùng chổi. Nói xong đưa chổi cho Soja, bắt cô tiếp tục quét phòng khách, để tránh Soja lười biếng. Ông bố chồng đứng giám sát liên tục. Soja đi đâu, ông đi theo tới đó. Ông không thấy mệt chút nào. Phòng khách cuối cùng cũng dọn xong. Ông lại giao việc mới, bắt Soja ra sân thu dọn thảm, mang vào trải trong phòng khách. Sắp xếp xong xuôi, ông bố chồng rời đi trước. Soja bắt đầu than phiền. Cô nói, sao lại giao cho mình nhiều việc thế? Trước đó chỉ nói dọn phòng khách, GI lại bắt trải thảm. Ông bố chồng bảo cô bớt nói, bảo làm gì thì làm nấy. Soja tức giận ném thảm xuống đất, rồi ngồi lên đó than vãn. Cô nói ông bố chồng lừa mình. Ông đi vào phòng xem Song Sinh, trên mặt nở nụ cười. Song Sinh do bà mẹ chồng trông, nên cũng không quấy khóc, trông rất ngoan ngoãn. Có lẽ đã được cho ăn no, nếu không đã khóc rồi. Ông bố chồng ở trong phòng một lúc, rồi lại ra tìm Soja. Thấy cô ngồi nghỉ dưới đất, ông liền giục cô làm nhanh lên. Soja cầm thảm vào phòng khách, bắt đầu trải thảm. Ông bố chồng đứng nhìn, không hề giúp đỡ. Ông chỉ làm nhiệm vụ giám sát. Soja tự mình trải đi trải lại. Trải xong 2 tấm thảm, ông bố chồng nói mình khát nước, bắt Soja đi rót nước. Soja tức giận ném thảm xuống đất, rồi đi rót nước cho ông. Ông bố chồng đúng là quá lười. Soja đang làm việc, ông không giúp thì thôi, còn bắt cô dừng lại để rót nước. Gia đình này đúng là kỳ quặc. Soja vừa trải xong thảm trong phòng khách, ông bố chồng liền lộ rõ bản chất. Ông nói mình đói, muốn ăn cơm, bắt Soja lập tức đi nấu ăn. Soja dựa vào tường nói với ông, cô đã quá mệt rồi, hỏi hôm nay có thể để ba mẹ chồng nấu không? Cô thật sự cần nghỉ ngơi. Ông bố chồng nói, cô nghỉ hay ông ăn quan trọng hơn? Hỏi cái nào quan trọng hơn? Bà mẹ chồng nói mình trông con cả ngày, cũng đói và chờ Soja nấu cơm. Soja nói, mình bận cả buổi sáng, không lẽ không cho cô nghỉ chút nào? Ông bố chồng cho Soja 2 lựa chọn, một là đi nấu cơm, 2 là rời khỏi nhà, sau này không được gặp con nữa. Ông lại lấy con cái dao uy hiếp. Soja bất lực tựa vào khung cửa. Bà mẹ chồng kéo Soja đi nấu ăn. Soja hỏi, bà ta không thể tự nấu sao? Bà mẹ chồng nói, mình lười nấu, bắt buộc Soja phải làm. Soja tức giận giằng co với bà mẹ chồng. Ông bố chồng cũng không ngồi yên. Ông tới bên Soja đe dọa, nếu không nấu thì cút khỏi đây, sau này cũng đừng quay lại. Soja bị đuổi ra ngoài sân. Cô ngồi bệt xuống đất, không chịu rời đi. Ông bố chồng lại tiếp tục ép. Ông đã nắm trúng điểm yếu của Soja, biết cô không nỡ rời con, dù bị đối xử thế nào cũng không đi. Soja tuy xấu xa, nhưng vẫn là một người mẹ. Điểm yếu của cô chính là con cái. Vì con, cô chấp nhận bị bắt nạt bởi ông bố chồng và bà mẹ chồng. Ông bố chồng thấy bà mẹ chồng đi ra, liền đuổi bà ta vào trong nhà. Soja ở ngoài cầu xin ông tha cho, nói mình sẽ đi nấu ngay. Ông bố chồng lại nói không cần nữa, bảo Soja mau cút đi. Thật ra ông chỉ làm bộ hù dọa, chứ không thật sự đuổi Soja. Nếu Soja thật sự rời đi, chưa tới 2 ngày, họ sẽ phải cầu xin cô quay lại. Mọi người thấy có đúng không? Soja đang bận chăm cặp song sinh trong phòng, 2 đứa trẻ đều đói. Cô chỉ có thể cho ăn từng đứa một. Bên ngoài, ông bố chồng lại gọi cô, bảo cô ra vườn hái rau. Soja nói, bây giờ cô không có thời gian, đợi cho song sinh ăn xong sẽ ra. Ông bố chồng nói, không cần cho ăn nữa, bắt cô đi hái rau ngay. Nói xong, ông sai bà mẹ chồng vào trông song sinh, bà mẹ chồng vào trông bé gái. Soja bế bé trai ra ngoài. Ông bố chồng thấy Soja bế bé trai, liền bắt cô đặt xuống đất, rồi bảo vào bếp lấy dụng cụ ra vườn. Soja đặt bé xuống rồi vào bếp, nhưng cô không lấy dụng cụ, mà lấy bánh mì, bẻ nhỏ ngâm nước cho bé trai ăn. Ông bố chồng hỏi, sao không cho bé uống sữa? Soja nói, đến sữa mẹ cũng không còn, chứ đừng nói sữa bột. Bây giờ song sinh chỉ có thể ăn bánh mì ngâm nước. Soja bảo ông bố chồng đi mua sữa bột. Song sinh không thể ăn bánh mì mãi được. Ông bố chồng nói song sinh đã lớn rồi, có thể ăn bánh mì được, không cần mua sữa bột nữa. Ông bố chồng đi tới nói với Soja, bảo cô xé vụn bánh nang, như vậy song sinh sẽ ăn được.
Xem ra, ông bố chồng không muốn mua sữa bột nữa. Xô ra cầm bánh mì đã xé nhỏ, cho thêm nước nóng vào. Song Sinh còn quá nhỏ, ăn thứ này chắc chắn không ổn. Xô ra đưa bánh mì ngâm nước cho ông xem, nói thứ này không thể cho Song Sinh ăn, chúng còn quá nhỏ, khó tiêu hóa. Ông bố chồng nói Xô ra luôn cãi lại, hồi nhỏ Abu cũng được nuôi như vậy, giờ chẳng phải rất khỏe mạnh sao. Ông lại bảo Xô ra bớt nói cô không cần cho Song Sinh ăn nữa, để ba mẹ chồng cho ăn. Còn cô cầm dụng cụ ra vườn, hái rau về, còn phải nấu cơm. Xô ra nhận dụng cụ từ tay ông, rồi đặt bánh mì đã chuẩn bị sang bên. Cô vì tức giận trong lòng, ném mạnh dụng cụ xuống đất. Lần này ông bố chồng nổi giận, đuổi theo Xô ra định đánh, nhưng cuối cùng vẫn không ra tay, vì ông còn cần Xô ra làm việc. Nếu đánh cô sẽ lại không chịu làm. Ông thúc Xô ra mau ra vườn, đồng thời đưa bánh mì cho bà mẹ chồng, bảo bà ấy cho Song Sinh ăn. Ông bố chồng thúc Xô ra vườn hái rau. Xô ra không muốn đi, cô không yên tâm về cặp Song Sinh. Ông bố chồng nói, Song Sinh đã có bà mẹ chồng trông coi, việc của Xô ra bây giờ là ra vườn, hái rau chín cho đàng hoàng, mang về nấu ăn. Xô ra trong lòng không phục, nhưng cũng không dám cãi, đành cầm dụng cụ ra vườn. Ông bố chồng sợ Xô ra phá phách, nên cũng đi theo. Ông ta đúng là không biết mệt, Xô ra làm gì ông cũng theo sát, sợ cô làm loạn. Người xem thấy Xô ra cố tình, hai người đang giày vò lẫn nhau. Bà không cho tôi yên, thì tôi cũng không để bà yên. Đến vườn rau, Xô ra đứng ngây ra. Ông bố chồng mắng cô làm việc cho có lệ, tức quá nên tự tay làm. Xô ra đúng là biết gây chuyện. Ông bố chồng sợ Xô ra lười, nên cứ bám sát bên cạnh. Ông cũng bắt đầu hái rau. Xô ra đạt được mục đích, kéo được ông bố chồng vào làm chung. Ông ta bận rộn đi tới đi lui, tìm rau chín. Xô ra cầm chậu đứng phía sau, cô biến thành người giám sát, còn ông bố chồng thành người làm. Một lúc sau, rau chín đã hái xong. Ông bảo Xô ra mang về bếp, còn mình thì nghỉ lại ở vườn. Xô ra đem rau vào bếp. Bà mẹ chồng gọi cô đi cho Song Sinh ăn. Xô ra nói, không phải đã nói bà cho ăn, sao lại tới lượt tôi? Bà mẹ chồng nói, cô rảnh rồi thì cô cho ăn, tôi phải nghỉ. Nói xong bỏ đi. Xô ra tức giận vì ông bố chồng không có ở đó. Cô quay sang gây sự với bà mẹ chồng, nhắc lại chuyện hôm qua bị trói. Cô vẫn nhớ rõ, cảnh cáo bà mẹ chồng phải cẩn thận, đặc biệt lúc ăn uống. Xô ra rất thù dai, hôm qua bị trói, cô sẽ không bỏ qua. Bà mẹ chồng phải coi chừng, cẩn thận bị bỏ thuốc. Đúng lúc ông bố chồng quay lại, Xô ra thấy ông về, vội chạy trốn vào phòng. Xô ra trốn trong phòng không dám mở cửa. Vừa rồi cô đánh bà mẹ chồng, bị ông bắt gặp. Bà mẹ chồng la lên nhờ ông bênh vực. Ông bố chồng đẩy cửa mà mở. Xô ra chắc chắn bị đánh. Ông vẫn tiếp tục đẩy. Xô ra đứng trong chờ đợi. Cuối cùng cửa cũng bị mở. Xô ra sợ tới phát khóc. Nhưng như vậy vẫn chưa xong. Ông bố chồng không tha. Ông đánh Xô ra, còn đặt chân bẩn lên mặt cô. Thật quá độc ác. Việc này cũng dám làm, không sợ người khác dị nghị. Xô ra biết sai. Cô bắt đầu cầu xin, nhưng ông không định tha. Ông tìm dụng cụ trong phòng, định tiếp tục đánh. Xô ra thấy không ổn liền chạy. Ông bố chồng đuổi theo. Bà mẹ chồng lại bắt đầu thêm dầu vào lửa. Bà bảo ông bố chồng banh mình, xử Xô ra cho ra trò. Ông bố chồng nghe lời thật. Ông bất ngờ lao về phía Xô ra. Nếu Xô ra phản ứng chậm, chắc chắn đã bị bắt rồi. Dáng ông bố chồng chạy, thật sự rất buồn cười. Xô ra không còn chỗ trốn, đành chạy vào kho. Thấy ông đuổi tới, cô liền khóa cửa bên trong. Ông bố chồng vẫn chưa chịu bỏ qua. Ông cố đẩy cửa vào, nhưng hoàn toàn không đẩy được. Ông tức giận đi vòng vòng ngoài sân, bảo Xô ra mau mở cửa, không mở thì ông sẽ phá cửa. Xô ra nói, nhất quyết không mở, có giỏi thì cứ phá. Ông bố chồng thấy vậy không ổn, lại nảy ra ý xấu. Ông hét vào trong nhà,
nói mình ra ngoài đi dạo, nói xong liền trốn vào góc. Xô ra thấy bên ngoài im lặng, liền định ra ngoài. Ông bố chồng lại bất ngờ lao ra. Hai người như chơi trốn tìm, nhưng ông vẫn không mở được cửa. Lần này ông đành bỏ cuộc. Ông gọi bà mẹ chồng ra ngoài, đi tưới rau ngoài vườn, bảo bà mẹ chồng giúp cầm ống nước. Trong sân không còn động tĩnh, Xô ra mới lén ra khỏi kho. Cô hỏi nhiếp ảnh gia họ đi đâu. Anh ta nói, họ ra vườn tưới rau rồi. Xô ra lại nảy ý xấu. Cô định khóa cổng lớn, không cho họ vào nhà. Nhiếp ảnh gia ngăn lại. Xô ra bảo đừng xen vào chuyện nhà cô, chỉ cần quay phim là được. Cô muốn nhân cơ hội này đuổi cả ông bố chồng và bà mẹ chồng đi, độc chiếm căn nhà lớn. Bà mẹ chồng nghe thấy tiếng động liền quay lại. Bà gõ cửa bên ngoài. Xô ra bảo họ mau rời đi, cô sẽ không mở cửa. Xô ra còn dặn nhiếp ảnh gia cũng không được ra mở cửa. Gương mặt Xô ra bỗng thay đổi, trở nên rất đáng sợ. Vì căn nhà lớn, cô sắp phát điên. Xô ra thấy bên ngoài im lặng, nghĩ bà mẹ chồng đã rời đi. Cô còn rút luôn ống nước tưới rau. Xô ra đang thách thức giới hạn của ông. Vì tham lam mà tự mở cửa, lại đuổi nhiếp ảnh ra đi. Lần này Xô ra tính sai rồi. Bà mẹ chồng vẫn nấp bên ngoài, thấy cửa mở liền lao vào, bắt đầu xử Xô ra. Bà hỏi sao cô khóa cửa, còn khóa cả nước tưới. Xô ra nói không biết họ ở ngoài, cũng không biết họ cần dùng nước. Bà mẹ chồng nói cô cố ý, bà không rảnh đôi co. Ông bố chồng còn chờ tưới rau. Bà mẹ chồng đẩy Xô ra, đi nối lại ống nước. Sau khi nối xong, bà mẹ chồng cầm gậy quay lại. Bà đe dọa, cô nhốt bà và ông bên ngoài, không sợ bị trói lại sao? Bà đẩy Xô ra đi, định trói cô như hôm qua. Lần này Xô ra không chịu nữa. Cô giật gậy từ tay bà, bắt đầu phản kháng. Lần này tới lượt bà mẹ chồng, sắp bị xử rồi. Xem tới đây là hết rồi, hẹn các bạn vào phần sau.